người ta sẽ trộn vang trắng và vang đỏ lại với nhau, sau đó mới cho quá trình lên men lần thứ hai diễn ra trong chai và tạo ra được một sản phẩm là vang hồng, champagne hồng. Đó. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Alcohol Lover, kênh chia sẻ kiến thức dành riêng cho những người yêu thích đồ uống có cồn. Tôi Alex Thịnh. Và chủ đề hôm nay tôi rất vui mang đến cho các bạn đó là rượu vang có ga. Thì như mọi người biết, rượu vang có ga là một cái thứ đồ uống được lên men lần thứ hai từ những loại rượu vang nguyên chất. Và trong rượu vang có ga phổ biến trên thế giới, chúng ta có thể bắt gặp những chai rượu vang Champagne đến từ nước Pháp, Cava đến từ Tây Ban Nha, hoặc là Prosecco đến từ nước Ý và một số loại rượu vang có ga khác trên thế giới nữa. Tuy nhiên, loại rượu vang có ga nổi tiếng nhất trên thế giới đó chính là Champagne. Vậy Champagne có sự khác biệt gì so với những loại rượu vang có ga khác? Đầu tiên, đó là một loại rượu vang có ga được sản xuất tại vùng Champagne của nước Pháp và nó được làm ra từ 3 giống nho chính. Trong đó có 2 giống nho đỏ là Pinot Noir và Pinot Meunier và một giống nho trắng còn lại là Chardonnay. Có nghĩa là khi nhắc đến một chai champagne là chúng ta sẽ nhớ đến 3 loại nho đó, bởi vì trên nhãn hiệu họ sẽ không ghi. Tiếp theo, trong một chai champagne thông thường họ sẽ không ghi năm sản xuất, bởi vì các bạn nhìn thấy là những chai rượu vang thông thường chúng ta sẽ thấy người ta ghi năm trên nhãn hiệu, nhưng mà champagne thông thường là không có. Lý do tại sao là như vậy? Bởi vì mẹ thiên nhiên ở vùng Champagne nó rất là khắc nghiệt và nó có sự là không ổn định giữa năm này và năm kia, cho nên nó tạo ra cho những cái mẻ nho, những cái mẻ vang, những cái vườn nho đó có chất lượng hàng năm là không đồng đều. Chính vì vậy mà các nhà sản xuất ra Champagne họ muốn tạo ra một cái dòng sản phẩm có chất lượng ổn định và đồng đều từ năm này sang năm kia. Chính vì vậy mà họ đã trộn nho của các làng lại với nhau, trộn nho của các năm lại với nhau, cũng như trộn rượu vang của các năm lại với nhau để tạo ra chất lượng ổn định cho chai vang đó. Sau đó mới đem chai vang đó lên men lần thứ hai, và quá trình lên men lần thứ hai đó lại diễn ra trong từng chai rượu. Và trong Champagne thì ngoài cái việc là những chai vang, chai Champagne không có năm, thì chúng ta sẽ bắt gặp những chai Champagne là có năm. Thì đặc biệt những chai Champagne có năm là những chai có chất lượng rất là tốt, giá cả thường đắt hơn rất là nhiều, và không phải năm nào người ta cũng sản xuất ra những loại Champagne có năm đó. Người ta chỉ chọn những năm có chất lượng ngon, xuất sắc người ta mới làm ra, đúng không ạ? Và tiếp theo trong Champagne thì chúng ta sẽ bắt gặp là Champagne hồng. Thì Champagne hồng nó sẽ khác so với rượu vang hồng ở chỗ nào? Người ta sẽ trộn vang trắng và vang đỏ lại với nhau, sau đó mới cho quá trình lên men lần thứ hai diễn ra trong chai và tạo ra được một sản phẩm là vang hồng, Champagne hồng. Đó. Thì đối với Champagne ấy là một cái vùng có khí hậu rất là lạnh, cho nên cái quả nho có lượng axit chua khá là cao, và sau đó người ta tạo ra những dòng champagne thì đương nhiên có cái vị axit chua rất là cao, uống vào tươi mát. Đó. Và đương nhiên chúng ta phải biết kết hợp với những loại đồ ăn liên quan đến gì ạ? Hải sản, trong đó có hàu tươi, cá hồi sashimi, và đặc biệt kết hợp rất hoàn hảo với là trứng cá muối. Và nhiệt độ để phục vụ một chai champagne thông thường ấy thì là khoảng từ 6 đến 9 độ. Đấy. Thì trong champagne nó sẽ phân ra, như tôi nói ban đầu, phân ra hai loại. Khi quý vị thưởng thức một chai champagne năm vintage, tức là những chai champagne không có năm, thì thông thường những chai này họ thường ủ rượu vang với cái men chết trong vòng khoảng 15 tháng, tối thiểu là 15 tháng. Còn đối với những chai champagne có năm ấy, thường là người ta ủ tối thiểu là 3 năm trước khi xuất ra thị trường. Đó. Và bây giờ trên tay tôi là một chai champagne của nhà Charles Hayes, và các bạn sẽ thấy là trên mỗi chai champagne thường có chữ là Brut. Thì tôi xin chia sẻ thêm một chút với các bạn là sau cái quá trình lên men lần thứ hai xong thì trong champagne thường nó vẫn còn lại một cái lượng đường nhất định. Đó. Và thông thường trên mỗi chai champagne các bạn sẽ nhìn thấy chữ Brut. Chữ Brut nó muốn nói lên rằng lượng đường còn lại là khoảng từ
0 đến dưới 12 gram trên 1 lít thì gọi là brut. Và những chai champagne này khi chúng ta uống vào thì cảm giác là chúng ta sẽ không cảm nhận được cái độ ngọt trong đó. Và tiếp theo đây tôi sẽ mở một chai champagne cho quý vị cùng xem. Thì đối với một chai champagne ấy, thì chúng ta sẽ thấy rằng là thường nó sẽ có cái dây, cái giọ và chúng ta sẽ bóc nó ra, bóc cái giọ nó ra, đúng không ạ? Sau đó chúng ta sẽ thấy một cái giọ bằng sắt hoặc bằng nhôm cuốn quanh cái nút chai. Và trước khi vặn cái nút này ra đấy thì chúng ta lưu ý là chúng ta phải để ngón tay cái trên nút chai để tạo sự an toàn, bởi vì nếu trong trường hợp mà chúng ta lắc cái chai và áp suất trong chai nó sẽ bung ra và có thể là nó sẽ gây ra những cái tai nạn đáng tiếc, cho nên chúng ta phải chú ý đến điều đó. Tiếp theo chúng ta có thể cầm cho một khăn lên đầu cái chai champagne và chúng ta cầm chặt cái đít chai, chúng ta quay đít chai nhé, chúng ta để nghiêng 45 độ và chúng ta quay, đúng không ạ? Các bạn xem. Đó, và phát ra tiếng kêu xì nhẹ như một nụ hôn gió, rất là hay. Và đương nhiên champagne ấy, thì chúng ta nên phục vụ vào ly gì ạ? Đại đa số những cái ly mà chúng ta phục vụ là ly gọi là ly tulip, là cái ly mà có bầu nhỏ, thuôn dài. Tác dụng của ly này là gì? Cái thứ nhất, nó sẽ giữ nhiệt cho cái chai champagne. Cái thứ hai là nó giữ lại cái lượng lượng CO2. Vì tiết diện nó nhỏ cho nên là nó giữ lại lượng oxy và cho phép là lượng oxy nó nổi lên một cách từ từ để giữ lại cái hương thơm mà chúng ta có thể thưởng thức. Và đặc biệt các bạn lưu ý, nếu chúng ta phục vụ một chai champagne có chất lượng cao, đúng không ạ? Và gọi là những chai champagne để lâu năm ấy, có chất lượng tốt thì chúng ta nên phục vụ vào ly vang trắng. Thì lúc đó cái ly đó nó mới cho phép tỏa hết cái hương thơm, mùi thơm của cái chai champagne và chúng ta có thể thưởng thức một cách trọn vẹn. Wow, thơm quá. Rất là tươi mát, rất tuyệt vời. Hương vị của bưởi, của chanh xanh, chanh vàng, của táo xanh, vị khoáng chất rất nổi bật, thể hiện rất là rõ là cái sự tươi mát của thổ nhưỡng, của khí hậu của vùng champagne này. Giữa mùa hè nóng này mà thưởng thức một ly champagne thì quá là tuyệt vời. Thì ngoài champagne ra, đương nhiên chúng ta đều biết là trên thế giới còn có những loại rượu vang có ga khác. Đặc biệt nếu quý vị không muốn tiêu dùng một lượng tiền quá lớn cho champagne và quý vị vẫn muốn thưởng thức một loại rượu vang có ga, chúng ta có thể chọn một dòng Prosecco đến từ nước Ý. Nếu người Pháp tự hào có champagne thì người Ý cũng tự hào là có Prosecco. Cũng như ở Pháp, ở Ý, khi nào thì được gọi là Prosecco? Khi và chỉ khi chai rượu đó được sản xuất ra từ tối thiểu là 85% là giống nho Glera. Và đặc biệt đến từ hai vùng chính là Veneto và Friuli, đến từ phía đông bắc của Italia. Thì khi thưởng thức những chai Prosecco, thường nó có cấu trúc rất nhẹ nhàng, vị chua rất là ít so với champagne và vị hoa quả khá là nổi bật, dễ uống và đặc biệt giá thành rất hợp lý. Đó. Và chúng ta có thể chuyển qua một đất nước khác là Tây Ban Nha và chúng ta cũng có thể thưởng thức được một loại rượu vang gọi là Cava. Thì ở Cava chủ yếu sản xuất đến từ vùng Catalonia. Loại rượu Cava này có một đặc điểm là nó được sản xuất theo phương pháp của champagne, có nghĩa là việc lên men lần thứ hai của nó diễn ra trong từng chai rượu. Đây là một sự thay thế khá hoàn hảo nếu quý vị muốn uống một loại rượu vang có ga sản xuất theo phương pháp champagne thì chúng ta hãy tìm đến Cava. Vừa rồi tôi đã chia sẻ với các bạn về chủ đề rượu vang có ga, một thứ đồ uống tuyệt vời dành cho khai vị và những dịp quan trọng trong năm. Và nổi bật nhất đó là champagne đến từ nước Pháp, Prosecco đến từ nước Ý và Cava đến từ Tây Ban Nha. Nếu quý vị có những câu hỏi hay thắc mắc gì, xin vui lòng comment xuống phía dưới để đội ngũ của chúng tôi có thể trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu quý vị cảm thấy video clip của chúng tôi có giá trị và hữu ích thì xin hãy
subscribe và share để video clip của chúng tôi được phát triển hơn nữa, hoàn thiện hơn nữa trong tương lai. Một lần nữa xin chào và hẹn gặp lại các bạn.